Ui, toàn chim non ở trên đây nhiều quá. Nhiều quá. Đây cái khu này lại gần người này, gần với lại thiên nhiên mà nó đông hơn này. Ở bên trong sâu nên lại không có nhiều này, mà ngoài gần người thì lại có nhiều chim hơn này. Toàn chim non á. Nhiều chim non lắm. Bỏ xe bán hả chị? Dạ không đâu ạ, xe để tự nhiên hết á. Tự nhiên nữa là nó già nó tự rụng chứ. Dạ không, mấy cái dương mình là già, ở đây có chim chích cồ á. Nó phái ăn lắm. Chim nó cũng ăn sen lắm đúng không? Dạ, mình để chim chích cồ nó ăn sen mà nó không biết ăn cắn. Còn ở đây thì thường nó không còn, nó vạt thì bắt cá ăn à. Chim nó ăn chích cồ đó chủ yếu là sen hoặc là bắt sâu rồi với ăn ba cái chọn đặc trưởng của thằng bèo á. Cũng ngon á. Ở đó chiếc cồ kìa, đen đen này. Chiếc cồ hay là con gà gọi là gà nước đấy chị nhỉ? Dạ chiếc cồ anh, nhìn nó như chiếc cồ. Đúng rồi đó đó. Cồ lông đẹp á. Cũng giống như màu xanh dương mà như đậm. Con lùi đó là con. Dạ con lùi đó là con cầm cọc. Cầm cọc đó. Dạ.